Không còn là súng bộ binh cổ điển, Việt Nam giờ đã tự tay sản xuất từ súng trường tấn công thế hệ mới, súng phóng lựu, đội UAV chiến tranh trên bầu trời, cho đến pháo phản lực và cả hệ thống tên lửa bờ biển, đủ sức xé nát bất kỳ chiến hạm nào dám bén mảng. Mỗi loại vũ khí không chỉ là thép lạnh, mà còn là lời tuyên bố với thế giới rằng Việt Nam ngày nay không phải là quốc gia dễ dây vào. Và top 10 vũ khí khủng do Việt Nam tự sản xuất sau đây chính là những quái thú thép đủ sức khiến cả kẻ mạnh cũng phải e dè khi đối mặt. Các bạn hãy cùng khám phá nhé! Mười. Súng Galil Ace 31, Galil Ace 32. Galil Ace là loại súng trường tấn công do công ty công nghiệp vũ khí Israel sản xuất nhằm đáp ứng điều kiện tác chiến hiện đại. Súng Galil Ace khi mới về Việt Nam từng được đánh giá là khá nặng, giá thành cao và chưa thật sự thích nghi với khí hậu nhiệt đới nóng ẩm. Nhưng một khi rơi vào tay của các kỹ sư nhà máy Z111, tất cả nhược điểm ấy đã lần lượt bị bẻ gãy. Việt Nam đã nội địa hóa gần như toàn bộ linh kiện, giảm mạnh chi phí, phủ lớp chống ăn mòn để súng chiến đấu bền bỉ trong mọi điều kiện. Với các phiên bản như STV-380 và STV-215, STV-022, trong đó STV-380 trở thành tiểu liên chủ lực của quân đội, thay thế hoàn toàn AK. Ngoài ra còn có trang bị cho hải quan công an. Còn STV-215 được trang bị cho lực lượng đặc nhiệm, bộ đội biên phòng, lực lượng an ninh nhờ sự nhỏ gọn, cơ động. STV-022 tiểu liên dù bé hạt tiêu, nhưng sức mạnh không hề nhỏ. Với nòng chỉ hơn 20 cm, trọng lượng dưới 3 kg, STV-022 giúp chiến sĩ di chuyển cực linh hoạt, vung lên là bắn, gọn gàng như phim hành động. Từ một bản thiết kế ngoại nhập, Galil Ace trong tay Việt Nam đã trở thành cỗ máy sát thương gọn gàng, bền bỉ và khiến đối thủ phải dè chừng. Chiến tổ hợp tên lửa đất đối hải Trường Sơn VCS-01. Tổ hợp tên lửa đất đối hải Trường Sơn bao gồm tên lửa đối hạm sông Hồng VSM-01A, xe bệ phóng VLV-01, xe nạp tên lửa VTRV-01, radar cảnh giới và chỉ thị mục tiêu VRS-MCX. Tổ hợp thực sự là lá chắn thép bảo vệ biển trời Tổ quốc. Với dáng vẻ oai phong của dàn xe Việt giã khổng lồ, mang trên lưng những quả tên lửa sông Hồng uy lực, Trường Sơn chẳng khác nào cú đấm sấm sét chờ sẵn dọc bờ biển. Chỉ cần nhận lệnh, radar quét xa hàng trăm cây số sẽ lập tức khóa mục tiêu. Xe chỉ huy truyền lệnh, bệ phóng đồng loạt dựng đứng rồi nhả đạn. Tên lửa lao đi sát mặt biển, luôn dưới sóng radar đối phương như bóng ma, chỉ để lại âm thanh gầm rú đầy uy hiếp. Một quả sông Hồng nặng gần 600 kg, tốc độ cao, tầm bắn tới 80 km, đủ sức hạ gục tàu chiến hạng nặng. Đặc biệt, toàn bộ hệ thống từ động cơ, đầu dò, radar đến bệ phóng đều do Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel của Việt Nam sản xuất, chứng minh sức mạnh tự cường quốc phòng đích thực. Bạn sẽ được chiêm ngưỡng tổ hợp vũ khí khủng này vào dịp lễ 2 tháng 9 tới. Đội máy bay cảm tử. Trong chiến tranh Nga và Ukraine, máy bay cảm tử đã cho thấy hiệu quả trong hoạt động tấn công và trở thành vũ khí chủ lực của cả hai bên. Việt Nam không nằm ngoài cuộc chơi khi tự mình sản xuất những UAV chất lượng nhất. Hiện tại, đội UAV Việt Nam có 3 mẫu mạnh nhất, trong đó trinh sát VGR-70 của Viettel có thiết kế sải cánh 3,1m, chiều dài 1,7m và trọng lượng cất cánh tối đa 26 kg. VGR-70 có thể hoạt động liên tục trong 4,5 giờ và đạt tốc độ tối đa 120 km/h. Công nghệ AI tích hợp trên hệ thống camera cho phép VGR-70 tìm kiếm, phát hiện, nhận dạng mục tiêu tự động hoàn toàn. Sau đó, chỉ thị mục tiêu cho lực lượng hỏa lực và gửi thông tin về sở chỉ huy theo thời gian thực. Trong khi VUC-2 là loại UAV cảm tử, đây được xem là vũ khí chiến lược nhất. VUC-2 được trang bị đầu đạn, camera cảm biến, tích hợp AI, có khả năng tự tìm kiếm, phát hiện và khóa mục tiêu tự động hoàn toàn, tấn công mục tiêu khi có lệnh của người chỉ huy. Với tốc độ lao đến mục tiêu 130 km/h, mang đầu nổ cực mạnh, VUC-2 đủ sức hạ gục xe bọc thép, công sự kiên cố hay hệ thống radar đắt tiền.
Ngoài ra, UAV thả bom do Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng sản xuất có thể được trang bị các loại vũ khí khác nhau để tấn công các mục tiêu bọc thép và được sử dụng cho mục đích trinh sát, giám sát và cứu hộ cứu nạn. (7) Tên lửa phòng không S-125VT. 2 năm trước, lần đầu tiên S-125VT được phóng và thành công, đánh dấu bước ngoặt trong việc chế tạo vũ khí tên lửa của Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội. Nếu như bản gốc S-125 Petro từng làm mưa làm gió trên bầu trời chiến tranh, thì phiên bản S-125VT do Việt Nam tự tay nâng cấp và hiện tại đã tự sản xuất đã góp phần đưa sức mạnh quốc phòng Việt Nam lên một tầm cao hoàn toàn mới. Với hệ thống radar hiện đại, khả năng chống nhiễu vượt trội và đầu dò thông minh, S-125VT có thể khóa chặn mục tiêu từ máy bay cường kích, trực thăng bay thấp cho đến UAV, thậm chí là cả tên lửa hành trình. Đặc biệt, tầm bắn và trần cao của nó đã được kéo dài, biến vùng trời thành vùng tử địa với bất kỳ kẻ xâm nhập nào. Sự nâng cấp này không chỉ giúp Việt Nam tiết kiệm hàng tỷ đô so với mua mới, mà còn chứng minh bản lĩnh làm chủ công nghệ quân sự. Súng bắn tỉa hạng nặng SBT-7 62M2. Trước đó vào năm 2018, Việt Nam đã giới thiệu sản phẩm thế hệ đầu tiên của dòng vũ khí này là SBT-12E1. Đáp ứng được các yêu cầu kỹ chiến thuật trong môi trường tác chiến hiện đại khiến nhiều quốc gia Đông Nam Á phải ngỡ ngàng. Và chính xác SBT-7 là bản nâng cấp toàn diện, mạnh hơn, uy lực hơn, chuẩn hơn, với cơ chế bolt action ổn định. SBT-7 62M2 loại bỏ hoàn toàn rung lắc thừa, đảm bảo mỗi viên đạn rời nòng đều là một bản án tử dành cho mục tiêu. Đặc biệt, khẩu súng được trang bị hệ thống ray Picatinny đa dụng, giúp xạ thủ gắn kính ngắm quang học, laser hay phụ kiện hỗ trợ, biến nó thành công cụ hoàn hảo cho mọi tình huống tác chiến. Không chỉ đơn thuần là một khẩu súng, SBT-7 62M2 còn là minh chứng hùng hồn cho việc Việt Nam đã làm chủ công nghệ chế tạo súng bắn tỉa hiện đại. SBT-7 62M2 hiện được trang bị chủ yếu cho các đơn vị đặc nhiệm và lực lượng tinh nhuệ của quân đội. (5) Xe chiến đấu bộ binh XCB-01. XCB-01 là quái thú bắn xích đầu tiên do Việt Nam tự nghiên cứu và chế tạo. Chính là lời khẳng định mạnh mẽ rằng chúng ta đã bước vào kỷ nguyên làm chủ xe công nghệ chiến đấu bộ binh hiện đại. Với giáp nghiêng chống đạn xuyên, hệ thống phòng vệ MBC, cảm biến laser cùng khả năng phóng khói ngụy trang, XCB-01 chẳng khác nào một pháo đài di động trên chiến trường. Không chỉ mang hỏa lực pháo 73 ly, súng máy 7,62 ly, 12,7 ly, mà còn được trang bị cả tên lửa chống tăng B-72, khiến bất kỳ xe tăng hay công sự nào đối diện cũng phải run sợ. Dù nặng tới 15 tấn, XCB-01 vẫn lao đi 65 km/h trên đường bộ, băng hào, vượt dốc, thậm chí bơi qua sông với tốc độ 7 km/h, biến địa hình phức tạp thành sân khấu cho sức mạnh của Việt Nam. (4) Tàu tên lửa 381. Tàu tên lửa 381 là một trong những chiến hạm hiện đại thuộc Lữ đoàn 167, vùng 2, Hải quân Việt Nam. Tàu được đóng ở cảng Ba Son. Đây là tàu tuần tra tên lửa đầu tiên do Việt Nam tự đóng với sự hỗ trợ từ Nga. Với tốc độ tối đa hơn 38 hải lý trên giờ, 381 như một con báo biển lao đi xé sóng, tiếp cận mục tiêu nhanh chóng và tung đòn tấn công chí mạng. Điểm khiến tàu 381 trở nên đáng sợ nhất chính là tổ hợp 16 tên lửa chống hạm KH-35 Uran-E, loại sát thủ diệt hạm có thể đánh chìm tàu khu trục hàng nghìn tấn chỉ bằng một loạt phóng. Không chỉ dừng ở đó, con tàu được trang bị pháo hạm AK-176M, pháo phòng không AK-630M và hệ thống radar điện tử tinh vi, đủ sức biến 381 thành một pháo đài di động bất khả xâm phạm. Trên chiến trường biển, 381 chính là vũ khí đánh, rút nhanh, tấn công bất ngờ rồi biến mất trong sóng nước, khiến đối phương không kịp trở tay.
Tàu tên lửa 381 không chỉ là công cụ bảo vệ biển đảo mà còn là tuyên ngôn hùng hồn. Việt Nam đủ sức làm chủ công nghệ và bảo vệ từng hải lý chủ quyền bằng sức mạnh của chính mình. Ba, tàu tuần tra TT400TP. Tàu tuần tra TT400TP chính là một trong những niềm tự hào của công nghiệp quốc phòng Việt Nam, bởi đây là tàu chiến cỡ nhỏ đầu tiên do Việt Nam tự thiết kế và đóng mới hoàn toàn. Con tàu này được mệnh danh là pháo đài di động trên biển với hỏa lực đáng gờm. Với pháo hạm 76,2 ly sẵn sàng khai hỏa, cùng pháo phòng không AK-630 tạo lưới lửa thép, con tàu đủ sức đánh trả mọi mối đe dọa từ trên không lẫn dưới mặt biển. Nếu cần, bệ phóng tên lửa đối hạm KCT-15 sẽ lập tức biến TT400TP thành sát thủ diệt hạm, khiến bất kỳ kẻ xâm phạm nào cũng phải e dè. Biên đội tàu nối đuôi nhau thành hàng, tạo thành đội hình hùng dũng giữa trùng khơi, tiến thẳng về Trường Sa, trái tim của biển đảo thiêng liêng. Trong khoảnh khắc ấy, TT400TP như hiện thân của ý chí bất khuất dân tộc và là thành quả của nền công nghiệp quốc phòng hiện đại. Hai, radar cảnh giới bờ biển tầm trung VRS-CSX. Được mệnh danh là mắt thần thép, radar cảnh giới bờ biển tầm trung VRS-CSX do tập đoàn Viettel nghiên cứu và sản xuất, có thể phát hiện mục tiêu mặt nước ở khoảng cách tới 100 hải lý và mục tiêu bay thấp ở 50 hải lý. Với sai số vị trí chỉ dưới 15 m, độ chính xác ấn tượng so với các dòng radar cùng loại trên thế giới. Điểm đáng gờm của VRS-CSX là khả năng theo dõi đồng thời hơn 1.000 mục tiêu, hoạt động ổn định 24/7, ngay cả trong môi trường khắc nghiệt như hơi muối biển. Không chỉ vậy, radar còn tích hợp AI và công nghệ xử lý hiện đại, cho phép nhận diện, phân loại mục tiêu nhanh chóng, ngay cả trong điều kiện nhiễu mạnh. Nó được đánh giá tương đương chuẩn NATO, ngang tầm với hệ thống radar tiên tiến quốc tế, nhưng lại được chế tạo hoàn toàn trong nước. Việc làm chủ công nghệ chế tạo radar chiến lược đã giúp Việt Nam thoát khỏi phụ thuộc nhập khẩu, khẳng định vị thế trên bản đồ quốc phòng thế giới. Một, tên lửa hành trình chống hạm KCT-15. Tên lửa hành trình chống hạm KCT-15 chính là ác chủ bài diệt hạm do Việt Nam tự chế tạo, dựa trên công nghệ từ KH-35 Uran-E của Nga. Đây là bước đột phá lớn, đưa Việt Nam gia nhập nhóm ít quốc gia có khả năng sản xuất tên lửa hành trình hiện đại. Được phát triển dựa trên công nghệ KH-35, KCT-15 có tầm bắn 130 đến 150 km, đầu đạn nặng tới 145 kg, tốc độ cận âm và khả năng bay bám biển chỉ vài mét so với mặt nước. Chính đặc tính ôm sóng này khiến nó trở thành cơn ác mộng với mọi hệ thống radar và phòng thủ hiện đại, bởi đối phương chỉ phát hiện khi đã quá muộn để đánh chặn. Uy lực của KCT-15 nằm ở chỗ chỉ cần một loạt phóng đồng loạt từ bờ biển hoặc tàu chiến, cả một hạm đội đối phương có thể bị vô hiệu hóa trong chớp mắt. Một quả trúng đích cũng đủ đánh chìm tàu chiến hàng nghìn tấn. Việc Việt Nam tự sản xuất thành công KCT-15 không chỉ nâng cao năng lực răn đe, mà còn khẳng định khả năng làm chủ công nghệ vũ khí chiến lược hiện đại. Đây là lời khẳng định rõ ràng, Việt Nam không còn chỉ dựa vào nhập khẩu, mà đã có thể tự chế tạo thanh kiếm thép, bảo vệ chủ quyền biển đảo trong thế kỷ 21. Loại vũ khí hiện đại nào do Việt Nam chế tạo theo bạn là khủng nhất? Bạn còn biết loại vũ khí khủng nào made in Việt Nam thì comment cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!